Bye.
Trời luôn anh ơi, hai con này nó gù khủng khiếp, không biết còn quay không nữa. Con chim này nó cũng chặn lắm nghe nha, khôn lắm, dính nó treo toàn đây còn quay, treo toàn tan nè, treo lên cây cái chàm. Đây biết có ong không nữa. Đi đại luôn. Treo toàn then cả nhà. Nãy mình bỏ cục chì giống cốc xe mà. Quên mình cột nhắn cây. Ôi ôi dính hai chân luôn, tới cùm luôn. Đụng lông kìa. Nãy mình gần cái bà chuối này nè, không có thấy gì được nha. Đây quay cho cả nhà xem chim ha. Đụng lông ở trên cả nhà. Chân tím nữa cả nhà. Con này bự con, về cái dừa này nè cả nhà, đốt lần này. Trời mưa tới nữa. Về bự con nghe nha.
nè, mình cột cái nhánh cây nè, nó bay hù luôn. Bây giờ cái nhà ơi, làm bữa nay làm buổi chiều hai kèo hai con, trời mưa đen xỉ cho ngày, mời cháu nhà nha.